nữa đi. Được rồi. Xong rồi trộn đấy. Chỗ vào ngặt. Cho thêm sa tế nhiều vào. Không tí cho sau. Cay lắm anh Đào. Ok. Anh đứng lên cao và quay xuống. Ốc chó. Bọn nó chửi ốc chó mà mày. Đổ lên lưng thì đã. Đổ ít thôi khéo nó trôi. Thôi. Đổ dầu. Cho hai cái đào này thế. Đổ cây đi nhá. Ừ. Lửa như này quay biết đâu. Dạo đã nói khói. Bỏ con khói. Cho là khói cũng được nhưng mà lên video nó có cái gì đấy để cho nó xem. Câu từ á. Anh đẩy than ở bên đấy á. Gió nó đang tạt ở bên này, phải đẩy than ra ngoài bên đấy để cho nó lửa nó tạt vào đó. Này anh cũng không dám lật. Xem là thế nào. Thôi. Thôi được rồi, kệ nó. Thôi bỏ đi. Nó sờ lâu ăn nó cháy ấy. Lật cho đều mặt. Quay cảnh mặt bên kia đi nữa. Cầm sa tế bôi đấy, cầm Nhìn có phải cái quay lúc nãy. Rồi yên em. Chín rồi. Chưa nhưng mà sắp chín đâu. Men thịt hết đi rồi. Anh bảo em phải dội sa tế ở đấy xong em thả vào quét thôi. Đúng rồi. Ui hết mẹ em pin rồi em ơi. Chấm nè. Đưa lên gần ống kính. Này. Đưa cái mặt đen lên, mặt đen kia đấy. Đưa sát lên, cứ đưa sát thẳng lên. Được rồi. Thôi quay bộ. Cay vậy luôn. Cay quá.
ngon các bạn ạ. Nhìn bẩn bẩn này nhưng ăn ngon phết.